Xin chào các bạn. Indonesia, tên chính thức là Cộng hòa Indonesia. Đây là một quốc đảo ngoài khơi biển Đông Nam Á, có vị trí chiến lược nằm trên các tuyến hàng hải kết nối Đông Á, Nam Á và Châu Đại Dương. Lãnh thổ của nó nằm trên đường xích đạo với chiều dài lên tới 5.120 km, bằng với khoảng 1/8 chu vi trái đất và rộng 1.760 km từ Bắc xuống Nam. Indonesia có chung biên giới đường bộ với Papua New Guinea, Đông Timor và phần phía đông của Malaysia. Hiện nay Indonesia là một quốc gia lớn thứ 14 và là quốc đảo lớn nhất trên thế giới, với tổng diện tích lãnh thổ lên tới 1.904.569 km², bao gồm hơn 17.000 hòn đảo lớn nhỏ. Đây cũng là quốc gia đông dân thứ tư thế giới, với 270.204.000 người, bao gồm khoảng 1.300 nhóm dân tộc bản địa. Trong đó, người Java là nhóm dân tộc lớn nhất, chiếm 40,2% dân số. Đứng thứ hai là người Sudan với 15,5% dân số. Tiếp theo là người Batak, chiếm 3,65% dân số. Người Madurese chiếm 3%, người Betawi 2,9%, người Minangkabau chiếm 2,7%, người Bujinese chiếm 2,7% và người Malay chiếm 2,3% dân số. Còn lại là các dân tộc thiểu số khác. Ngoài diện tích rộng, dân số đông thì Indonesia cũng là quốc gia có nền kinh tế lớn nhất Đông Nam Á và lớn thứ 7 trên thế giới tính theo sức mua tương đương, đạt 3.300 tỷ USD trong năm 2020. Nhưng xét theo GDP danh nghĩa thì đây là nền kinh tế lớn thứ 16 trên thế giới, đạt 1.060 tỷ USD và GDP bình quân đầu người là 3.923 USD. Trước đây, Indonesia từng là thuộc địa của Hà Lan với tên gọi Đông Ấn Hà Lan. Sau một thời gian bị Nhật chiếm đóng từ năm 1942 đến năm 1945 trong Thế chiến thứ hai, Indonesia tuyên bố độc lập khỏi Hà Lan vào năm 1945. Tuy nhiên, cuộc đấu tranh giành độc lập của họ vẫn tiếp tục đến năm 1949, khi người Hà Lan chính thức công nhận chủ quyền của Indonesia. Mãi cho đến khi Liên Hợp Quốc chấp nhận phần lãnh thổ phía Tây của New Guinea là một phần của Indonesia vào năm 1969, thì quốc gia này mới có hình dạng như hiện nay. Một phần lãnh thổ trước đây của Bồ Đào Nha là Đông Timor được sát nhập vào Indonesia năm 1976. Tuy nhiên, sau cuộc trưng cầu dân Ý do Liên Hợp Quốc tổ chức vào năm 1999, Đông Timor đã tuyên bố độc lập và trở thành quốc gia có chủ quyền hoàn toàn vào năm 2002. Hiện tại Indonesia được chia thành 34 tỉnh, mỗi tỉnh đều có chính quyền riêng biệt do một thống đốc đứng đầu. Trong đó, Jakarta là thủ đô và cũng là thành phố lớn nhất của đất nước. Về mặt hành chính thì Jakarta đóng vai trò như là một tỉnh đặc biệt của Indonesia, với tên gọi đầy đủ là đặc khu thủ đô Jakarta. Thành phố tọa lạc trên bờ Tây Bắc của đảo Java, có diện tích nhỏ nhất trong các tỉnh của Indonesia với 662,3 km² và dân số là 10.563.000 người vào năm 2020. Jakarta hiện nay không chỉ là trung tâm kinh tế, văn hóa, chính trị của Indonesia, mà nó còn là một thành phố toàn cầu và là trụ sở của Ban Thư ký ASEAN. Đến với Jakarta, chúng ta không chỉ bị choáng ngợp bởi sự sầm uất, đông đúc và nhộn nhịp, mà sẽ còn bị thu hút bởi những kiến trúc độc đáo của Hà Lan thời thuộc địa, cùng với nền văn hóa ẩm thực phong phú đa dạng. Tuy nhiên, tốc độ tăng trưởng đô thị nhanh chóng đã khiến thành phố thường xuyên ở trong tình trạng nghẽn tắc giao thông và ô nhiễm môi trường. Cùng với đó là việc khai thác nguồn nước ngầm quá mức, làm thành phố bị lún xuống với tốc độ trung bình 17 cm mỗi năm, và sự gia tăng của mực nước biển khiến cho thành phố dễ bị ngập lụt hơn. Trước những thách thức này, vào tháng 8 năm 2019, Tổng thống Joko Widodo đã thông báo rằng thủ đô của Indonesia sẽ được chuyển từ Jakarta đến tỉnh Đông Kalimantan. Nhưng tình hình dịch bệnh phức tạp đang làm chậm tiến độ thực thi của kế hoạch và chưa rõ khi nào thì thủ đô mới sẽ được hoàn thành. Aceh. Đây là tỉnh cực Tây của Indonesia, nhưng được cấp một quy chế tự trị đặc biệt. Aceh là một lãnh thổ tôn giáo bảo thủ và là tỉnh duy nhất của Indonesia áp dụng luật Sharia Hồi giáo trong cả vấn đề hình sự. Aceh là nơi bắt đầu truyền bá đạo Hồi ở Indonesia và cả Đông Nam Á. Hồi giáo du nhập vào Aceh vào khoảng năm 1250 sau công nguyên. Tới đầu thế kỷ thứ 17, Vương quốc Hồi giáo Aceh là nhà nước giàu có, quyền lực và phát triển nhất trong khu vực eo biển Malacca. Aceh có một lịch sử độc lập chính trị và chống lại sự kiểm soát của bên ngoài, bao gồm cả thực dân Hà Lan trước đây và sau đó là chính phủ Indonesia. Yogyakarta. Đây là một tỉnh của Indonesia và cũng được cấp quy chế tự trị đặc biệt. Khu vực này được cai trị bởi Vương quốc Hồi giáo Yogyakarta. Đây cũng là chế độ quân chủ duy nhất được chính thức công nhận trong chính phủ Indonesia. Vương quốc Hồi giáo Yogyakarta được thành lập vào năm 1755 và đóng vai trò quan trọng đối với nền độc lập của Indonesia trong cuộc cách mạng quốc gia Indonesia từ năm 1945 đến năm 1949.
với diện tích chỉ 3.185,8 km². Đây là thực thể cấp tỉnh nhỏ thứ hai của Indonesia sau Jakarta. Về tôn giáo, mặc dù là quốc gia dân chủ thế tục, nhưng đa số người dân Indonesia đều theo đạo Hồi, chiếm 86,7% dân số cả nước, và cũng là quốc gia có số người theo đạo Hồi lớn nhất trên thế giới. Nhưng điều này không có nghĩa là nó tạo thành một nhóm tôn giáo đồng nhất. Có nhiều người Hồi giáo ở Indonesia tuân thủ rất nghiêm ngặt những quy tắc và nghi lễ của đạo Hồi, nhưng ngược lại, cũng có một bộ phận không nhỏ người dân coi đây như là một văn hóa truyền thống dựa trên nền tảng gia đình. Họ hiếm khi cầu nguyện hoặc đọc kinh Quran. Bên cạnh Hồi giáo thì ở Indonesia còn có những tôn giáo khác như Tin lành chiếm 7,6% dân số, Công giáo chiếm 3,12% dân số, Hindu giáo chiếm 1,74% dân số, Phật giáo chiếm 0,77%, Nho giáo chiếm 0,03% và các tôn giáo bản địa chiếm 0,04% dân số. Trong đó, Hồi giáo, Tin lành, Công giáo, Hindu giáo, Phật giáo và Nho giáo là 6 tôn giáo được nhà nước chính thức công nhận, còn các tôn giáo bản địa chỉ được công nhận một phần. Ngoài ra, dù không có đạo luật cụ thể cấm chủ nghĩa vô thần, nhưng từ lâu nó đã trở thành một hệ tư tưởng không được chấp nhận ở Indonesia. Một số người Indonesia khi công bố thế giới quan vô thần trên mạng xã hội đã bị cộng đồng địa phương đe dọa, thậm chí còn bị cảnh sát bắt giữ vì tội báng bổ, tội danh có thể dẫn đến việc bị phạt tù. Về ngôn ngữ, cũng như thành phần dân tộc, Indonesia có hơn 700 ngôn ngữ được sử dụng trên khắp đất nước, nhưng ngôn ngữ chính ở quốc gia này là tiếng Indonesia, một dạng chuẩn hóa của tiếng Mã Lai. Nó chủ yếu được sử dụng trong thương mại, hành chính, giáo dục và truyền thông. Hầu hết người Indonesia có thể nói được ngôn ngữ chính thức của họ với mức độ thông thạo khác nhau. Còn các ngôn ngữ địa phương được người dân sử dụng nhiều hơn trong cuộc sống hàng ngày, chẳng hạn như tiếng Java, tiếng Batak hay Madura. Về địa hình, do lãnh thổ Indonesia trải dài trên một khu vực rộng lớn, nên quốc gia này có cảnh quan thiên nhiên đa dạng, từ những ngọn núi cao đến những khu vực rậm rạp và các đồng bằng màu mỡ. Điểm cao nhất của đất nước này là đỉnh Puncak Jaya với độ cao 4.884m so với mực nước biển. Ngoài ra, Indonesia có hơn 400 ngọn núi lửa và 130 ngọn núi lửa vẫn còn đang hoạt động, cũng như nhiều ngọn núi lửa vẫn nằm dưới đáy biển. Lãnh thổ Indonesia có thể được chia thành 7 vùng địa lý chính, bao gồm vùng Sumatra, vùng Java, vùng Kalimantan, vùng Sulawesi, vùng Papua, vùng Maluku và vùng Nusa Tenggara. Đầu tiên là vùng Sumatra, nó nằm ở phía tây của Indonesia. Sumatra là hòn đảo lớn thứ 6 trên thế giới với diện tích 473.481 km². Nó được thiên nhiên ban tặng cho sự giàu có, nhưng cũng dễ bị ảnh hưởng bởi thiên tai, các vụ phun trào núi lửa, động đất, sóng thần và lở đất thường xuyên diễn ra. Nhưng không ai có thể phủ nhận được vẻ đẹp của Sumatra. Từ đỉnh của ngọn núi lửa hùng vĩ đến sự tươi tốt của những khu rừng và những bãi biển hoang vắng bình dị nằm rải rác dọc theo hòn đảo. Ở phía tây của Sumatra là dãy núi Barisan, nó tạo thành xương sống của hòn đảo. Dãy núi chủ yếu là các ngọn núi lửa được bao phủ trong lớp rừng rậm. Có khoảng 35 núi lửa đang hoạt động được tìm thấy trong dãy Barisan. Trong đó Toba là ngọn núi lửa nổi bật nhất. Nó được biết đến như một siêu núi lửa trong hồ Toba, ước tính đã phun trào khoảng 74.000 năm trước khi tạo nên hồ. Về phía đông bắc của Sumatra, các con sông lớn mang phù sa từ trên núi xuống, tạo thành những vùng trũng rộng lớn, xen kẽ các đầm lầy. Đây cũng là nơi sản xuất cà phê lớn nhất đất nước. Tiếp theo là Java. Khu vực này có diện tích khoảng 128.297 km², nhưng là nơi sinh sống của hơn 56% dân số của cả nước. Hòn đảo gần như được hình thành từ các vụ phun trào núi lửa. Hiện nay có tới 121 ngọn núi lửa đang hoạt động. Trong đó núi lửa cao nhất của Java là Seremu, cao 3.676m, nhưng ngọn núi lửa hoạt động mạnh nhất ở Java và cả ở Indonesia là núi Merapi, cao 2.930m. Các dãy núi và cao nguyên của Java chia cắt nội địa thành một loạt các vùng tương đối biệt lập, thích hợp cho việc trồng lúa nước, và nó cũng là một trong những vùng đất màu mỡ nhất trên thế giới. Đảo Kalimantan, đây là một phần của lãnh thổ Indonesia ở đảo Kalimantan, phần còn lại thuộc quyền quản lý của người Brunei và Malaysia. Kalimantan có diện tích khoảng 539.240 km², chiếm 73% diện tích đảo Kalimantan. Địa hình ở đây được đặc trưng bởi các khu rừng nhiệt đới, rừng trên núi và rừng ngập mặn. Rừng nhiệt đới ở Kalimantan đã tồn tại khoảng 130 triệu năm, là một trong những khu rừng nhiệt đới lâu đời nhất trên thế giới và lâu hơn 70 triệu năm so với rừng nhiệt đới Amazon. Nó cung cấp tài nguyên để phát triển các ngành công nghiệp gỗ và hình thành nhiều khu bảo tồn cũng như vườn quốc gia. Trong đó, Danau Sentarum và Kutai là hai vườn quốc gia nổi tiếng của khu vực với phong cảnh thiên nhiên kỳ vĩ và hệ động thực vật phong phú. Vùng Sulawesi có diện tích 181.000 km²,
Nó bao gồm 4 bán đảo là bán đảo Bắc, bán đảo Đông, bán đảo Đông Nam và bán đảo Nam. Phần trung tâm của hòn đảo có nhiều đồi núi hiểm trở và các bán đảo của hòn đảo thường nằm cách xa nhau nên chúng được ví như 4 cánh tay vươn ra biển. Vùng Papua hay còn được gọi là Tây New Guinea. Đây là phần phía tây của đảo New Guinea, có diện tích 415.170 km². Khu vực này có 75% diện tích là rừng nên có mức đa dạng sinh học cao. Đảo ước tính có khoảng 16.000 loài thực vật, 124 chi trong số đó là đặc hữu. Các tuyến đường thủy rộng lớn và vùng đầm lầy của vùng Papua là nơi sinh sống của cá sấu nước ngọt và nước mặn. Các khu vực miền núi và phía Bắc được bao phủ bởi rừng nhiệt đới dày đặc và các cao nguyên đồng cỏ. Thảm thực vật của bờ biển phía Nam là những cánh rừng ngập mặn, và ở khu vực Đông Nam khô hơn, chủ yếu là những rừng cây bạch đàn hoặc cây keo. Ngoài ra, địa hình của hòn đảo còn được đặc trưng bởi dãy núi Maoke, bao gồm khoảng 10 đỉnh núi cao trên 4.000 mét. Chúng có các sông băng nhỏ vẫn chưa được khám phá và bị tuyết bao phủ quanh năm. Vùng Maluku. Vào thời Hà Lan, nó được gọi là quần đảo gia vị và là nơi duy nhất trên trái đất trồng nhục đậu khấu, quả chùy, đinh hương và một số loại gia vị có giá trị khác. Phần lớn các đảo là rừng và núi. Ở phía nam quần đảo có đảo Tanimbar, địa hình chủ yếu là đồi núi và thảm thực vật kém phát triển, trong khi đảo Aru gần như có địa hình bằng phẳng và chủ yếu là đầm lầy. Một số hòn đảo khác ở phía bắc và miền trung của quần đảo là những ngọn núi lửa trồi lên từ biển và những ngôi làng nằm xung quanh bờ biển. Trong 500 năm qua, Maluku đã có hơn 70 vụ phun trào núi lửa nghiêm trọng xảy ra và các trận động đất diễn ra thường xuyên, do vị trí của chúng nằm tại điểm giao của 4 mảng địa chất và 2 khối lục địa. Vùng Nusa Tenggara, hay còn gọi là quần đảo Lesser Sunda. Quần đảo được chia thành 2 khu vực địa chất khác biệt. Nửa phía tây bao gồm những đảo như Bali, đảo Lombok, Sumbawa, Flores và Weta có nguồn gốc là núi lửa. Chúng được hình thành vào khoảng 15 triệu năm trước, trong kỷ Pliocene. Một số ngọn núi lửa như núi Rinjani trên đảo Lombok vẫn còn hoạt động. Nửa phía đông bao gồm các đảo như đảo Sumba, đảo Baba và phía tây đảo Timor. Các hòn đảo này nằm trên vòng cung Banda và được nâng lên bởi sự hút chìm của mảng kiến tạo Ấn Úc dưới mảng Á Âu. Về khí hậu của Indonesia gần như hoàn toàn là nhiệt đới. Đối với hầu hết đất nước, mùa khô rơi vào giữa tháng 5 đến tháng 10, còn mùa mưa từ tháng 11 đến tháng 4 năm sau. Các vùng đồng bằng ven biển có nhiệt độ trung bình là 28 độ C, các khu vực nội địa và vùng núi thấp là 26 độ C và các vùng núi cao là 23 độ C. Nhiệt độ lạnh nhất từng được ghi nhận tại quốc gia này là âm 9 độ C vào ngày 24 tháng 6 năm 2019 tại cao nguyên Dieng, thuộc miền trung đảo Java. Nhiệt độ nóng nhất từng được ghi nhận là 40,6 độ C vào ngày 16 tháng 8 năm 1997 tại thành phố Banjarbaru ở vùng Kalimantan. Trong khi Tây Sumatra, Java, Bali, Trung Kalimantan, Sulawesi và Papua là những vùng ẩm ướt nhất của đất nước với lượng mưa hàng năm lên tới 2.000 mm. Về sông ngòi, những con sông quan trọng nhất của quốc gia này là sông Kapuas, sông Barito, sông Mahakam và sông Digun. Do đặc điểm của địa hình nên các con sông ở Indonesia tương đối ngắn và hầu như đều chảy từ vùng núi đổ ra biển. Cuối cùng, 5 phút thôi sẽ gợi ý cho các bạn một số địa điểm du lịch nổi tiếng không thể bỏ qua khi tới Indonesia. Đầu tiên là Bali. Đây là địa điểm nghỉ dưỡng nổi tiếng nhất của Indonesia. Nó còn được biết đến với cái tên vùng đất của các vị thần bởi vô số ngôi đền được chạm khắc tinh xảo. Ngoài ra, Bali còn hấp dẫn du khách bởi vẻ đẹp tự nhiên của những ngọn núi lửa, những thửa ruộng lúa bậc thang tươi tốt, cảnh hoàng hôn màu cam rực rỡ, những khu nghỉ mát bãi biển sang trọng và cuộc sống về đêm thú vị. Đền Borobudur. Đây là một ngôi đền Phật giáo có niên đại từ thế kỷ thứ 9, tọa lạc ở Magelang, miền trung Java, Indonesia. Đền Borobudur là một trong những ngôi đền cũng như di tích Phật giáo lớn nhất và vĩ đại nhất trên thế giới, đồng thời cũng là một trong những di sản thế giới hàng đầu của UNESCO. Ngôi đền là một công trình kiến trúc đồ sộ với 9 tầng xếp chồng lên nhau, được trang trí bằng 2.672 tấm phù điêu chạm khắc nổi và 504 pho tượng Phật. Vườn quốc gia Komodo. Đây là một trong 7 kỳ quan thiên nhiên của thế giới. Số lượng các loài động vật trên cạn được tìm thấy trong vườn không nhiều, nhưng khu vực này rất quan trọng trên quan điểm bảo tồn vì một số loài đặc hữu. Năm 1980, nó được xây dựng chủ yếu để bảo vệ loài rồng Komodo. Đây là loài thằn lằn lớn nhất còn sinh tồn. Nó có chiều dài tối đa 3 mét và cân nặng có thể lên tới 70 kg. Kể từ đó, các mục tiêu bảo tồn đã mở rộng sang bảo vệ toàn bộ đa dạng sinh học của nó, cả trên biển và trên cạn. Núi Bromo. Đây là ngọn núi lửa đang hoạt động ở Đông Java. Nó là một trong những địa điểm nhất định phải đến khi ở Indonesia
bởi tầm nhìn ngoạn mục và cảnh quan ấn tượng của nó. Bromo nằm trên miệng núi lửa Tenger khổng lồ, có đường kính xấp xỉ 10 km. Có thể dễ dàng nhận ra nó trong cụm núi lửa này vì bên trong miệng núi lửa liên tục bốc ra khói lưu huỳnh trắng. Ngoài ra, bạn cũng có thể ghé thăm hồ Toba, đây là hồ núi lửa lớn nhất thế giới. Bunaken, một trong những điểm lặn biển tốt nhất ở Indonesia cũng như của thế giới. Đảo Raja Ampat, nó được coi là trung tâm đa dạng sinh học biển nhiệt đới toàn cầu. Đảo Gili, thiên đường nghỉ dưỡng ở Indonesia. Vậy là chúng ta đã kết thúc hành trình khám phá Indonesia, quốc đảo lớn nhất thế giới. Các bạn thấy quốc gia này như thế nào? Hãy để lại suy nghĩ dưới phần bình luận cho 5 phút thôi và mọi người cùng biết nha. Xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.